con quạ nha, với lại con quạ một chân. Tell them who make video. Tell them who make video you can buy tripod because if they make same like that so they forget. Thì thầy nói mọi người nếu mà quay phim á, thì nên sử dụng trên máy chứ đừng có cầm như vậy, không bao giờ nhớ được đâu. Because if you hear so you focus sometime for some time and you don't understand. Nếu mà chị lên quả đưa lên thì hơi khó. Chị lên chân phải trước, chân trái I think today in this technique, let's see who can do or not. Hôm nay thầy sẽ xem là mọi người có làm cái động tác này hay không ha. What is the name of this pose? Đây là cái tên của mọi người biết tên của động tác này không? Thầy mới nói quả một chân đó. Thầy ở tiếng Phạn với tiếng Anh. Tiếng Phạn. What? I'm talking like the Sanskrit name. This portion name is Ek Pad Bakasana. Eka mean one, Pada mean leg, Bakasana mean crow pose. So one leg up, crow pose. Thì cái động tác này tên là Ekpada Bakasana thì E tức là một, Pada là chân. You can see this photo. This is the advanced level, but the beginner level, karo dusri. But the beginner level is this. See. Mọi người thấy thì đây á là cái cơ bản dành cho những người mà tập không ngoài một chân. Mọi người thấy cái chân của họ có thể hơi để ra phía ngoài một xíu. You know, tại sao this is beginner? Anyone know? Tại sao cái động tác này nó lại là dễ hay nó dễ hơn so với chị để cái chân ở đây. Chị để vòng lên thì nó dễ. Mà nói như này đi. Mọi người nói như này như vậy. Nói đi để strength then a little bit bend then the reverse one. Okay, I will show you here. Okay. Okay, in Thai. Okay, who cannot do this one? Crow pose. Hai chân. Cái con quả. Em nói thôi em. Who cannot do? Cannot. Mọi người không, người nào không làm được. Hỏi người nào không làm được. No, you cannot do. Không, quả hai chân chị làm được. Who cannot do? Cannot. First you learn that one. Then Không lên được luôn á. Thầy hỏi là không lên được. She can hold but not long. just 3 seconds, 4 seconds, 5 seconds. Okay. Hai chân, hai chân, hai chân. Quả hai chân. Quả hai chân chứ không cần dơ một chân đâu. Ai không làm được quả hai chân? Ai không làm được. Mà làm được. No problem. See, this posture is very easy. Tell Nói them. thì thầy nói cái tư thế này rất là dễ. This posture is very easy, but you don't know technique, that's why you cannot do this pose. Tại vì mọi người không có nắm được kỹ thuật của động tác này nên mới không làm được. Okay, so today I will show you how to do properly. Thì hôm nay thì thầy sẽ dạy cho mọi người cách làm chuẩn của nó. Thai so. Downward facing. Okay, so some people what they mistake in this pose now you can see. Okay, Đây là cái lỗi sai thường thấy của những người làm động tác này. what they doing jump violin. Right knee on your tricep. They try from here. So if she try from here, how can you lift your leg up? Never. Thì nếu mà mọi người để chân như chị Christy thì làm sao mà đưa cái chân còn lại lên được, không bao giờ đưa được. Because in this posture position, our buttocks will be go this side, forward side, direction of your head. Cái If your buttocks here, you cannot lift your leg up. những cái động tác này thì chỉ có mà mấu chốt của nó là phải đưa cái mông của mình lên cao nhất có thể chứ không có để ngang như vậy. Nó khó giơ chân lên. Huh? She means like I know. First, I just talk about what people mistake. What people mistake from here. Thầy đang mô tả cái lỗi sai thôi. What is it? I haven't here. Okay. Second mistake, come back. Second mistake, people what they're doing, they sequential.
chân phải lên. Đây là cái lỗ sai thứ hai. Exhale again, look. Feet down first. Feet down first. They try from here. No, this leg down. Feet down. They're doing same. They lift, but they cannot lift. Đây là cái lỗ sai phổ biến thứ hai, thì mọi người để ý là chân của họ để ở dưới, xong rồi cố gắng đứt cái chân còn lại lên. See, lift. I think she cannot. Chị tự nâng lên, có nâng được không? Understand? So lots of people when I teach, so they try same like that. So today I will give you best technique. Okay. Thầy dạy mọi người cách tốt nhất nha. See, when we doing any crow pose, when we doing with two legs, so our shoulder move forward. So in this position also our shoulder move forward. Thì cái động tác này thì cái vai của mình thường sẽ đẩy về phía trước. Okay, thalum. I will show them. When we doing crow pose, how is our shoulder is forward, right? Because if our shoulder is back, we cannot lift our legs up proper way. Tại vì nếu mà cái vai của mình để ở phía sau thì mình sẽ không có nhấc cái chân của mình lên được. But now in this pose, we need to lift one leg up. So now we need to shoulder also forward and bend your elbow. Starting, the first is elbow bend is very important. But elbow bend not this. Chỉ muốn mọi người cong tay đổi về phía trước. See in Thai, people how can they do? Elbow is back, and they try same. See, you cannot do it from this position. Thì ở cái vị trí này thì mọi người cũng không thể làm được, nhưng mà mọi người Elbow is not here. Now you can see my elbow here. Elbow is bent. This part here, not this. This. có cái sự khác biệt, cái tay của mình nó sẽ để vuông góc 90 độ chứ đừng có để cho nó đẩy đi phía sau. I'm tired, so downward facing dog. So no need to, for beginner, no need to lift your leg up. First second high chin. Okay, now you can see everyone. How can we do? More chin twerk. Okay, gap chin. So now same time high thigh gap thigh. Okay, high thigh gap thigh. You can see her shoulder where twerk base. Okay. After that, where we need to put our knee on your tricep, here starting. When you make your tricep, so you can see have hole. You can see my here. Thấy cái tay sau của thầy không? Mình phải để cái tay chân của mình lên cái tay sau đó. So you can put your knee on your hole, same like this. Okay. Put. Gap thigh, wide hook. First position is this. First position is this. So now we no need to lift your second leg up. First we need to lift. Cần kéo cái chân sau lên nhiều. Okay, after that only wide hook, gap thigh, wide hook. First position is this. Để đến thế bắt đầu mình chỉ cần cố gắng làm giống như Thẳng, vậy thôi. thẳng. Here come first position. Kiểu như thế chuẩn bị đầu tiên không? If you don't understand, ask me now. Không kiểu thì cứ hỏi nha. Teacher, here. You here? That means you can do. Thì hiểu bây giờ chị làm được rồi đúng không? Okay. So now, how can you lift your leg up? Now you can see. Motion to. Để mình nhấc chân lên thì mình xem nha. See, first, gap thigh. One chân lên, wide twerk. Now we need to move your siglen chân, siglen, wide twerk, and the chân. After this leg up, no need to wise out, wide twerk, okay. If you wise, you can see, if her wise out, what happened? She will go backside. So after lift your leg up, shoulder still there. Khi mình đưa chân lên, mình cố gắng mình đổ vai về phía trước. Easy or not? Come. Đến là chị, mọi người là chị. Everyone now you see, okay? Come. You can check her shoulder. If your shoulder is forward, so 80% you can achieve this posture. Mọi người để ý cái vai Di Thảo nha, nếu mà mọi người làm cái vai Di Thảo. Only shoulder forward, okay? Do. Đa số thì mọi người sẽ làm cái động tác này. Motion. Wide twerk, chin siglen. Wide twerk, chin siglen. Okay, now one challenge and five. Wide twerk, gap thigh, wide twerk. Okay, now challenge wide twerk. Go on.
làm với nó đi Thảo. Bữa nào thử mai đi phải tập. She can, don't worry. Okay. Come on, White. Yes, okay. Okay, Colin. Nó chụp cái tay hả? Cái áo dài phải không? Cái tay. No, not about shoulder. I will tell you why people have same mistake. Again, try. Chứ không phải là do cái vai thẳng yếu mà tại vì Today I will tell you everything about the how can you achieve what people mistake everything. cái vai như vậy dạy chi tiết cái động tác này ha. Come on. Yes. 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 Come on, Daisy. Okay. Good try. She can chup see okay, no problem. Come on, Lily, again. Again. So first problem her knee not keep still here. Her problem. Tại vì nó là không có để hướng mình sát vô cái tay sau. Because when people doing this posture, what happen you can see when they're doing so knee slipper. Tay nó nhỏ rồi. Cái tay nó bị See this, right? You have same problem, right? When you're doing this, right? Why? Tại sao? Tay nhỏ hả? Tay nhỏ. Không thể. Small also, okay? When you doing this posture, so one day you cannot do. You need to practice continue. If your hand straight, so have chance to slippery. But when your elbow bend, so what happen? If my elbow is bent here, so I can keep my leg not slipper here. cái động tác này mọi người phải tập luyện thường xuyên. Nếu mà mình tay thẳng nó thì mình sẽ dễ bị trượt hơn so với không tay, thì không tay nó sẽ bị giữ lại ở một cái điểm ở cái vùng nhỏ rồi, cho nên nó không có dễ trượt ra thẳng này. For example, okay, I will show you. Her body forcing is go back side, not forward. Because if your body force is if your body pressure is forward, her leg never sleep. Same like this. If my knee here, right? She doing this, but her hip pressure is back side here. That's why she sleep. But if my body pressure is forward, you can see my knee not sleeper. Thì đây là vấn đề là cái So đặt have vai lots thôi. of difference. Cái vai của mình càng đổi về phía trước thì mình sẽ càng chịu được cái chân của mình cũng bị trượt. Same like her body pressure, she doing this, right? And her hip pressure is back side here. Here. That's why she this. But if your body pressure is forward, now you can see your knee still keep there. Because my whole body pressure is forward. Huh? Tại vì tay mình đổ vai về phía trước, vừa đẩy không về phía trước, cho nên là nó sẽ càng chị Thảo đẩy về phía sau, chị Thảo bị mất thăng bằng về phía trước. What happened? They said they know wow, you can do that. Oh, you think I not do anything, huh? So they look like I not show. Cái nó xô. In back bending, I can touch my head, my hips. You know who is he? Who is he? Small Adi. Huh? Okay. Here come. Here come. You hear this one? Body pressure is forward. Okay. Tức là đẩy cái tay về trước thôi. Đẩy tay xuống không ghìm lại được là rơi ăn mặt xuống. I will tell you. Wait. So I will tell you why. Any question? Understand here? hiểu gì không? Cần hỏi gì không? Hiểu không làm được. So she have one question. Câu đó đấy không hiểu gì. You have? Quy. You have? Ah, okay. Ask. Chị hỏi gì hỏi gì? Có câu hỏi gì không? Chị mà không làm được nha. So she have question when some people they doing this posture they fall down. Here, right? You know why we fall down? When we lift our leg too much higher, then we fall down. If your leg not up, so your body is balanced because upper part is here, lower part is here. Sẽ làm cho cái người của mình nó thăng bằng. But when your lower part is up, upper part is here, then you have a chance to draw back. So how to keep, I will show you here. Okay. Càng dễ kiểm tra càng dễ giữ, càng dễ bị đau.
đảo đầu về phía trước. Bây giờ thầy sẽ Give me cho a một head lock. First thing in this posture, arm strength is very important. Can you explain, Wu? In this posture, arm strength is very important. Trong cái động tác này á, thì sức mạnh ở các khoang rất là quan trọng. Any balancing posture, if you want to handstand, pincha, crow pose, Tittibhasana, if your arm strength is not good, you not achieve. Cái này nó vẫn đúng như những người mà tập cái Vipassana hay là Sirsasana, những cái động tác như Mincha, những cái gì đó thì nó vẫn cần cái cánh tay khỏe. Okay, so if you want to practice how to make balance, you can try with this. Okay, so again, high thigh, Để là kỹ thuật mọi người có thể là one sweet thigh, sáng wide khi toe, mà cái vai mình không đủ khỏe. more chin to work. Yes, and now how can you shoulder forward? Now wide to work and drop. Wide to work. Okay, now chin length. First you can practice this block same like this. The first option is this. Đây là cách mình có thể tập như vậy. Nó sẽ đỡ cho cái vai của mình bớt áp lực hơn. You come back. Second, little bit advanced. Can you give me a? Did एक block देना दो block छोड़ो. Hai hơi khó xíu. So now her shoulder too much down. So now I give her more blocks, so her shoulder a little bit higher. Okay, then you can practice. छोटे वाले दो यार वाले. Tại vì vai của thì đi hơi cao, hơi thấp á, cho nên thầy cũng cho cái vai nó- This is a little bit advanced. Okay, try this. More chin to up and up. No, so high. Try. Why high? No, high. Can. Đi. This. Come back. Nhưng mà cao cũng không được. But with block not do this one. With block we need to drop. Same like do make balance first, then you wide strong. Okay. Chung là cái việc của mình đó hạ từ người xuống chứ không phải là mình dựa vào nhạc tức. First more chin to up. Okay. First make balance. Not drop. First make balance. Okay. Anh đặt trước sau đó mình sẽ hạ xuống. Okay. First make balance. Make balance, and now do the Y to up. This. Understand everyone? If you cannot make balance, you can take two blocks, but no need to come back. In this position, we need to always shoulder forward. If you shoulder back, you not achieve this position. For beginner, come beginner. Bây giờ thầy có tập một người mới á, You mới come. thực hiện động tác này. You say you cannot do. Động tác này chỉ có việc mà đẩy vai về phía trước thôi, mình thẳng thắn. One by one, everyone come. Từ từ sẽ lên nha. Ít ngọt cho nên chứ. Let's see. Where you going? Tim bị đeo liền. White gập tay. Don't forget gập tay. First make back. White to work. White to work. Round back. Cong lên được khoảng. She doing just tell her first make balance. Thăng bằng trước chứ đừng có dựa vô trước chị ơi. Chị xuống trở về đi. Chị phải thăng bằng trước. Thăng bằng không sợ không được. Round back. Chị cong lên chứ đừng có bỏng lên. Đúng rồi. Okay. White to work. White to work. No. Do without this. Hả? Chị làm không đi. Chị đánh thế này. Làm được mà. Don't worry. If you fall down, your head touch here. No problem. Nhưng mà rớt xuống mình cái đầu mình chạm vô đó rồi. Go lên. Gập tay. Chân lên. Okay. White to work. Don't scare. White to work. You can do very easy. White to work. Okay. Yes. What? See, her shoulder back. That means she again fall down. Chân từ lên. Okay. Not lên cao. Chị See xuống lên. đẩy vai ra phía sau thì nên là cái té. Gap chin line, okay, no problem. Sick lane, wide to work and gap chin try. Wide to work. Okay, she can come on, wide to work, come on Daisy again. Không, cái chiều gót nó ra bên ngoài xíu. Tell her knee force not down, knee force is forward.
Nó hạ xuống như chị nhưng mà đẩy về phía trước cái gối. cái điểm nó biết cái điểm nào Sao cái tay nó có bị trượt ngoài vậy? Nó bị đổi trượt. chân đi được không chị? Không được. Why to work? Nó vào bên trong. Why to work? Why to work? Why no? Nó vào bên trong. Her elbow is here. You can see her elbow is Cái nào nó xuyên cái trượt chị? her elbow is this. Cái gối nó ra ngoài xíu. Why to work here? See, Cánh tay của chị Xuân hơi bị cong. have lots of difference when you shoulder forward, so have lots of difference. Một lần. If you can do Bakasana, so this posture also easy. Không làm được công quả hai chân thì cái này thì nó sẽ giúp cho mình làm được. Need to give her whole first here. Đây đỡ rồi, không sao đâu. Come on, why to work, to work, to work, to work, to work. No, okay, no problem. Are, Thử được. come. Ủa? She cannot lift right, so let's see. Now I give her second technique. Let's see she can lift or not. Okay. So what we need to do? Give me this block. Chị Xuân đã không làm được rồi, bây giờ thầy sẽ cho một kỹ thuật khác để chị Xuân làm được. Give me second block. Okay. Now can try. Let's see. So when I give block, so her leg little bit automatic is up. See, see. Chị mình đưa chân vô một đoạn đó thì nó So sẽ dễ nâng which lên. leg you want? No, this one. Okay. Come on, come on, come on, come on, come on. Giữa mỗi chân kia đây. Đó. Không được. You see, you not see her mistake. When her leg up, so her shoulder will go back side. So how can she keep there? Cái độ sai của chị Xuân là chị đưa lên nhưng mà chị lại đổ ra phía sau. I told you if your shoulder still forward, so 80% you can achieve this posture. Nếu một người đổ Only lại shoulder phía trước forward. thì đã là If you shoulder forward, you know everything after it. đổ lại phía trước là đã làm động tác này 80% rồi. Chân không lên cao, chân chụp xíu lên, no problem. If her shoulder still there, that means 80% she can do. Come on, wide to work. Wide to work. Come on, come on. Wide to work, wide to work, wide to work, wide to work, wide to work. Đỡ cái chân, đúng chân. Anyone try? Em muốn thử không? Người ta cứ kêu mình Teacher try. Okay. I think she can do if her shoulder is forward. Thì chị Hà sẽ làm được nếu mà chị đổ vào phía trước. đi sao á. This out. This out, this out. Okay. Chập tay. Wide to work. Come on, she can. Wide to work. Come on. Come on. Good. Knee still there. Okay. Her mistake, and who come here? Before who come here? How? Her mistake only knee sleeper. Ba chị này đều có lỗi và chị dùng cái chân. Understand. In this position, our hand is action rotation. This one, Phải xoay cái cánh tay của mình ra. not this one. Không phải xoay ở trong nha. So, when you practice any Bakasana or crow pose, first you need to understand where we need to put our leg. You can see my tricep clear. You can see, right? Mọi người thấy cái tay sau của thầy. You can see my tricep clear, but you don't know your side where. You can see your tricep? You have? Okay, you come. Come. One day you cannot achieve. You need to practice every day, then you have a habit to put your knee here. One day you cannot achieve. Okay? Ngày tập tuổi sẽ không làm được đâu, thì phải làm thường xuyên á, thì mọi người sẽ có thói quen đặt chân biết để đâu cho nó cho đúng nhất. Elbow closer, not wide. Các người tay lại chứ đừng có bẻ tay ra nha. Come on, miss me.
Don't scare Miss Me. Right to work. Come on. Right to work. Yes, yes, yes. Good. Good job. No problem. You can see her knee stable. Her knee stable. Again, again, again. Thấy cái gối của chị thì nó rất là ổn định nha. But her